Tỷ phú Jack Ma liệu thực sự có quyền lực mà Trung Quốc phải e ngại? Liên quan đến căng thẳng Đài Loan Trung Quốc, các thượng nghị sĩ Mỹ đề xuất đạo luật hỗ trợ Đài Loan. Thách thức chính sách một Trung Quốc, chính trị gia Cộng hòa Séc ủng hộ áp dụng một Đài Loan. Trung Quốc tuyên bố sẽ khiến những người ủng hộ Đài Loan độc lập chịu trách nhiệm hình sự suốt đời. Không quân Đài Loan sắp sở hữu nhiều tiêm kích F-16V nhất thế giới. Trong khi đó, Anh bắt tay sản xuất nam châm đất hiếm để giảm phụ thuộc vào Trung Quốc. Các thông tin đáng chú ý khác, lần đầu tiên Trung Quốc phóng vệ tinh phục vụ cho chương trình phát triển bền vững. Iran tuyên bố dự trữ urani ở mức tinh khiết 60% đã lên tới 25 kg. Ngân hàng lớn nhất nước Úc cho phép khách hàng giao dịch Bitcoin. Và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, năm ngoái đáng lẽ là một năm hạnh phúc nhất đối với tỷ phú Jack Ma khi mà tập đoàn Ant Group của ông được kỳ vọng sẽ IPO với giá trị khổng lồ lên tới 37 tỷ đô la. Thế nhưng do đã lỡ làm phật lòng Bắc Kinh nên ngôi sao trong giới kinh doanh lớn nhất đất nước tỷ dân này không còn có thể giữ được cái quỹ đạo của chính mình nữa. Vậy nhân vật lắm tiền nhiều của này có tiềm lực lớn đến đâu mà lại trở thành mối trăn trở của Bắc Kinh? Hồi năm 2017, Trung Quốc từng xôn xao khi ông Jack Ma đến New York để gặp Tổng thống đắc cử Donald Trump trong các cuộc hội đàm 1 đối 1 tại tháp Trump những ngày trước khi nhậm chức và hứa sẽ tạo ra 1 triệu việc làm cho người Mỹ. Kể cả khi ở đỉnh cao quyền lực, ít tỷ phú Trung Quốc nào có thể xuất hiện với tư cách một chính khách như ông Ma đã làm. Chính phủ Trung Quốc rốt cuộc lại trở thành kẻ đến sau khi mà Bắc Kinh chỉ biết tới chuyến đi này khi tỷ phú người Trung Quốc tổ chức một phiên hỏi đáp không chính thức trên truyền hình với các phóng viên tại sảnh của tòa nhà chọc trời. Như một lẽ hiển nhiên, nhóm quan hệ chính phủ của Alibaba sau đó đã được các quan chức Trung Quốc cho biết Bắc Kinh không hài lòng về việc ông Ma gặp ông Trump mà không có sự chấp thuận trước của họ. Vậy mà, một lần nữa, chính phủ Trung Quốc lại nhận một gáo nước lạnh khi mà cả quỹ từ thiện Jack Ma lẫn người phát ngôn của cựu Tổng thống Donald Trump đều không đưa ra bình luận gì. Có lẽ sai lầm lớn nhất của ông Jack Ma đó chính là chọn một thời điểm không thể không thích hợp hơn. Cuộc gặp của ông và cựu Tổng thống Donald Trump diễn ra vào thời điểm hai nước đang căng thẳng sau khi ông Trump chỉ trích Trung Quốc trong chiến dịch tranh cử, đổ lỗi cho việc nước này làm mất việc làm của người Mỹ. 4 người thân cận với Alibaba cho biết họ tin rằng cuộc gặp là một bước ngoặt tiêu cực trong mối quan hệ giữa ông Ma và Bắc Kinh. Dù vậy, cần phải lưu ý rằng quan hệ của ông Jack Ma và chính phủ vốn chưa bao giờ là êm ả. Các nhà chức trách đã từng thẳng tay đàn áp đế chế kinh doanh của ông Ma sau khi ông có bài phát biểu tại Thượng Hải vào tháng 10 năm ngoái với cáo buộc các cơ quan giám sát tài chính kềm hãm sự đổi mới. Ông Duncan Clark, chủ tịch công ty tư vấn đầu tư BDA có trụ sở tại Bắc Kinh cho biết, ông Jack Ma thường xuyên cọ xát với tổng thống nước ngoài, thủ tướng và hoàng gia. Tỷ phú Trung Quốc đã xem các cuộc gặp với chính trị gia nước ngoài là một hoạt động ngoại giao không chính thức. Ông cũng tỏ ra quá khiêu khích, lạc lõng với đường lối quản trị mới mà ông Tập tán thành, nên hiển nhiên ông ấy đã trở thành mục tiêu đầu tiên báo hiệu rằng một sự thay đổi lớn bắt đầu. Rốt cuộc, sau những nỗ lực kềm hãm có hiệu quả của chính phủ Trung Quốc, dù không phủ nhận những đỉnh cao quyền lực mà ông Jack Ma từng có, song một số người cũng đành phải chấp nhận một sự thật rằng Jack Ma vẫn chỉ là một con người bình thường. Thông tin kế tiếp, Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Hoa Kỳ Jim Riggs cùng với các đồng nghiệp đã đưa ra một dự luật có tên Đạo luật bảo trợ Đài Loan, tạo điều kiện cho việc tài trợ hàng năm trị giá 2 tỷ đô la Mỹ, tức là 55,82 tỷ Đài tệ cho Đài Loan, nếu như đảo này đáp ứng được một số điều kiện nhất định. Ngoài ra, thì dự đạo luật này cũng sẽ sửa đổi một đạo luật kiểm soát xuất khẩu vũ khí để tạo điều kiện thuận lợi cho việc bán vũ khí cho Đài Loan. Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa Jim Riggs cùng với các đồng nghiệp đã đưa ra dự luật có tên Đạo luật bảo trợ Đài Loan. Đạo luật này nêu rõ khoản viện trợ hàng năm trị giá 2 tỷ đô la sẽ được cung cấp từ năm 2023 đến năm 2032 và sẽ chỉ được ủy quyền nếu Đài Loan cam kết chi tiêu phù hợp trên cơ sở đồng đô la Mỹ và hai bên đồng ý tiến hành việc lập kế hoạch song phương lâu dài để phát triển tiềm lực. Mặc dù dự luật mới chỉ được các đảng viên Cộng hòa bảo trợ, song đây sẽ là yếu tố gây thêm áp lực từ Quốc hội đối với Tổng thống Joe Biden về việc hành động mạnh mẽ hơn để tăng cường quan hệ với Đài Loan. Đây được coi là một vấn đề hiếm hoi thu hút được sự ủng hộ của lưỡng đảng trong Thượng viện đang bị chia rẽ sâu sắc. Đáp lại, cơ quan ngoại giao Đài Loan MOFA cảm ơn các thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa và Dân chủ vì mối quan tâm lâu dài của họ đối với hòa bình và an ninh trên eo biển Đài Loan, thể hiện sự ủng hộ thống nhất của lưỡng đảng.
Người phát ngôn MOFA bà Joannu cho biết Mỹ đảm bảo sự tiến bộ thực tế và ổn định của quan hệ đối tác an ninh giữa hai bên. Thưa quý vị, mối quan hệ giữa Trung Quốc và châu Âu lại có thêm diễn biến căng thẳng mới trong bối cảnh phái đoàn nghị viện châu Âu đang đến thăm Đài Loan. Ông Jacob Jander, một chính trị gia người Cộng hòa Séc, cho biết trên Twitter rằng đất nước này nên áp dụng chính sách một Đài Loan. Đồng thời, ông Jander cũng đã đăng tải một bản đồ thể hiện rõ ràng Đài Loan là một quốc gia tách biệt với Trung Quốc. Trong bối cảnh phái đoàn của Nghị viện châu Âu đang thăm Đài Loan, ông Jacob Jander, một chính trị gia người Cộng hòa Séc vốn có lập trường ủng hộ Đài Loan mạnh mẽ, đã viết trên Twitter rằng hòn đảo là một quốc gia dân chủ, tự do, thân thiện và pháp quyền. Ông Jander sau đó kêu gọi các nhà lãnh đạo châu Âu nên áp dụng chính sách một Đài Loan. Ông chỉ ra rằng chính sách một Trung Quốc có thể khiến Trung Quốc càng thêm tham vọng chiếm đóng các lãnh thổ mà mình tuyên bố chủ quyền. Tuy nhiên, ông nói rằng với chính sách mới đối với Đài Loan, các chính phủ châu Âu có thể can dự với nước này theo bất kỳ cách nào mà họ muốn. Để củng cố quan điểm rằng Đài Loan không thuộc quyền quản lý của Bắc Kinh, ông đã ghi vào bản đồ Trung Quốc chữ China, trong khi bản đồ Đài Loan được chú thích là North China, có nghĩa là không phải là Trung Quốc. Ông Chanda là người ủng hộ mạnh mẽ cho Đài Loan trong 2 năm qua. Vào năm 2019, ông đã lên tiếng ủng hộ đề xuất của thị trưởng Praha Zdeněk Hrib để gửi dàn nhạc Philharmonic của thành phố đến Đài Loan sau khi chuyến đi đến Trung Quốc bị Bắc Kinh hủy bỏ. Năm đó, ông cũng ủng hộ một lá thư có chữ ký của 55 thành viên Quốc hội Cộng hòa Séc yêu cầu Tổ chức Y tế Thế giới cho phép Đài Loan tham gia với tư cách quan sát viên tại Đại hội đồng Y tế Thế giới WHA. Hôm thứ Năm, ngày 4 tháng 11, Bộ trưởng Hải quân Mỹ Carlos Del Toro nói rằng kế hoạch chiếm Đài Loan của Trung Quốc có tác động nghiêm trọng đến an ninh kinh tế của Mỹ và có thể sẽ gây bất ổn cho nền kinh tế toàn cầu. Vào hôm thứ Năm, trong một cuộc phỏng vấn với Defense One tại diễn đàn an ninh Aspen ở Washington, Bộ trưởng Hải quân Mỹ Carlos Del Toro cho biết Trung Quốc là mối đe dọa tốc độ đáng kể nhất của Mỹ. Sau đó, ông nhấn mạnh sự đe dọa ngày càng tăng của Bắc Kinh đối với Đài Loan. Ý định của Trung Quốc là một ngày nào đó sẽ chiếm Đài Loan bằng cách hòa bình hoặc thông qua các biện pháp quân sự, và điều này sẽ gây ra tác động nghiêm trọng nhất đến an ninh kinh tế hòn đảo. Ông nói thêm rằng sự hung hăng của Trung Quốc đối với Đài Loan có thể dẫn đến sự bất ổn của nền kinh tế toàn cầu. Ông Del Toro nhấn mạnh rằng điều này không có nghĩa là Mỹ sẽ phớt lờ các mối đe dọa hiện có từ các quốc gia khác như Nga, Iran, Triều Tiên và nhiều nước khác, cũng như chủ nghĩa khủng bố luôn hiện hữu trên khắp thế giới. Nhưng Trung Quốc chắc chắn là mối đe dọa đáng kể nhất. Sau đó, ông Del Toro bày tỏ quan ngại về sự mở rộng nhanh chóng của Hải quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLAN. Ông chỉ ra rằng Trung Quốc có 17 nhà máy đóng tàu hải quân trên khắp đất nước, và năm ngoái họ đã đóng 20 tàu chiến hải quân và đang trên đà đóng thêm 20 chiến nữa trong năm nay. Trong bối cảnh mở rộng nhanh chóng này của PLAN, ông kêu gọi Mỹ đầu tư nhiều hơn vào việc xây dựng hạm đội hải quân của riêng mình, đồng thời kêu gọi xây dựng 355 tàu chiến. Ông Del Toro mô tả số lượng tàu này là một mục tiêu mong muốn, nhưng để đạt được điều này, việc phân bổ các nguồn lực sẽ cần phải được tăng lên từ 3 đến 5% so với lạm phát. Trong bối cảnh căng thẳng giữa hai bờ eo biển đang ngày một lên cao, mới đây thì một phát ngôn viên của Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc cho biết Trung Quốc sẽ khiến những người ủng hộ Đài Loan độc lập phải chịu trách nhiệm hình sự suốt đời. Một phát ngôn viên của Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc mới đây cho biết Trung Quốc sẽ khiến những người ủng hộ Đài Loan độc lập phải chịu trách nhiệm hình sự suốt đời. Đây là lần đầu tiên Bắc Kinh đưa ra hình phạt cụ thể đối với những người được coi là ủng hộ Đài Loan độc lập. Trong bối cảnh quan hệ giữa hai bờ eo biển đang ngày càng tồi tệ hơn, Văn phòng đã nêu rõ tên của những người nằm trong danh sách, đó là Viện trưởng Viện Hành chính Tô Trinh Sương, người đứng đầu cơ quan ngoại giao Ngô Chiêu Tiếp, đại biểu lập pháp viện Đài Loan Yu Si-kun. Văn phòng này cho biết thêm, Trung Quốc sẽ thực thi trừng phạt những người nằm trong danh sách bằng cách không cho họ vào đại lục và các đặc khu hành chính như là Hồng Kông hay Macau. Những người nằm trong danh sách đen sẽ không được phép hợp tác với các tổ chức hoặc cá nhân của đại lục, cũng như các công ty hoặc tổ chức tài trợ cho họ sẽ không được phép thu lợi từ Trung Quốc. Theo nguồn tin độc quyền từ Reuters, Anh có thể sẽ hồi sinh ngành công nghiệp sản xuất nam châm siêu mạnh trong nước được sử dụng trong xe điện và tua bin gió với sự hỗ trợ của chính phủ để cắt giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc và đạt được mức cắt giảm cần thiết với lượng khí thải carbon. Các nguồn tin cho biết, nghiên cứu về tính khả thi do chính phủ Anh tài trợ sẽ được công bố vào thứ Sáu, trong đó đưa ra các bước mà nước này phải thực hiện để khởi động lại việc sản xuất nam châm vĩnh cửu đất hiếm. Việc có một nhà máy sản xuất nam châm sẽ giúp Anh chủ trì cuộc đàm phán về khí hậu COP26 của Liên Hiệp Quốc ở Glasgow, Scotland, đồng thời đạt được mục tiêu cấm ô tô chạy bằng xăng và dầu vào năm 2030 và cắt giảm lượng khí thải carbon xuống mức 0 vào năm 2050. Việc sản xuất nam châm của Anh đã từng biến mất vào những năm 1990 khi ngành công nghiệp này nhận thấy không thể cạnh tranh với Trung Quốc.
nhưng với sự tăng trưởng nhu cầu khổng lồ, chính phủ đang muốn đảm bảo đủ nguồn cung. Bộ Doanh nghiệp Anh từ chối bình luận về các chi tiết liên quan đến khả năng về một nhà máy sản xuất nam châm, có thể vì báo cáo chưa được công bố. Theo Taiwan News, Đài Loan sắp trở thành một khu vực có nhiều máy bay chiến đấu F-16V nhất thế giới sau khi các mẫu máy bay hiện có được nâng cấp và khoảng 60 chiếc máy bay F-16V Vipers mới của Mỹ sắp được biên chế cho không quân hòn đảo này. Vào ngày 16 tháng 11, một buổi lễ giới thiệu các mẫu máy bay chiến đấu mới của Đài Loan sẽ được tổ chức tại một căn cứ quân sự ở Gia Nghĩa và sẽ được đích thân nhà lãnh đạo Thái Anh Văn xem xét. Nước này hiện đang vận hành 141 chiếc F-16. Các mẫu hiện có sẽ được Tổng Công ty Phát triển Công nghiệp Hàng không Vũ trụ Đài Loan AIDC nâng cấp theo đợt. Trong khi đó, 66 máy bay F-16V mới khác sẽ được mua từ Mỹ. Tại buổi lễ, bà Thái sẽ xem lại màn trình diễn trên không của phi đội F-16V. Tiếp theo sẽ là cuộc duyệt binh. Bà Thái sẽ xem xét các máy bay chiến đấu F-16V mới được xếp trên mặt đất. Một số máy bay chiến đấu F-16V đã sẵn sàng chiến đấu sau khi trải qua các sửa đổi để cải thiện hiệu suất. Chúng có tầm nhìn xa hơn, tấn công nhanh hơn và đạt được các mục tiêu mà trước đây bị cho là ngòi. Các máy bay chiến đấu mới được bổ sung công nghệ che giấu, radar mới và hệ thống vũ khí mới, khiến chúng thậm chí còn đáng gờm hơn các mẫu trước đó. Theo báo cáo của China Times, tổng số F-16V sẽ vượt qua 200 chiếc trong vài năm tới. Chuyển sang một thông tin về không gian, vào ngày 5 tháng 11 vừa qua, Trung Quốc đã phóng vệ tinh nghiên cứu khoa học trái đất SDG-SAT-1 mang tên Quảng Mục vào không gian bằng tên lửa đẩy Trường Chinh 6 vào lúc 10 giờ 9 phút theo giờ Bắc Kinh từ trung tâm phóng vệ tinh Thái Nguyên, tỉnh Sơn Tây, miền Bắc Trung Quốc. Vệ tinh đã đi vào quỹ đạo như kế hoạch. Đây là nhiệm vụ bay thứ 395 của dòng tên lửa đẩy Trường Chinh. Vệ tinh này do Viện Hàn lâm Khoa học Trung Quốc phát triển và là vệ tinh khoa học vũ trụ đầu tiên trên thế giới, phục vụ cho chương trình phát triển bền vững năm 2030 của Liên Hiệp Quốc. Vệ tinh có 3 thiết bị quang học có thể cung cấp dữ liệu quan sát vũ trụ để theo dõi, đánh giá và nghiên cứu tương tác giữa con người và thiên nhiên và phát triển bền vững. Thưa quý vị, vào ngày 5 tháng 11 vừa qua, người phát ngôn Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran Behrouz Kamalvandi cũng đã thông báo dự trữ urani làm dầu ở mức tinh khiết 60% của nước này hiện đã lên đến mức 25 kg. Điều này có khả năng làm tăng thêm những khó khăn trong việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân năm 2015 của Tehran với các cường quốc trên thế giới. Theo người phát ngôn Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran Behrouz Kamalvandi, ngoại trừ các nước sở hữu vũ khí hạt nhân thì không nước nào có thể làm dầu urani ở mức tinh khiết 60% như nước này. Trước đó, Iran thông báo đã tăng gần gấp đôi trữ lượng được làm dầu trong chưa đầy một tháng qua và đã có hơn 210 kg urani được làm dầu tới mức tinh khiết 20%. Vào tháng 4, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cho biết Tehran đã bắt đầu quy trình làm dầu urani ở mức tinh khiết 60% tại nhà máy hạt nhân ở Natanz. Qua đó thì xác nhận các tuyên bố trước đó từ quan chức Iran. Đến tháng 6 thì Tehran thông báo đã làm được 6,5 kg urani làm dầu ở mức 60%. Iran đang dần thu hẹp các điều khoản tuân thủ theo thỏa thuận hạt nhân ký kết năm 2015 với nhóm B5+1, gồm có Anh, Pháp, Mỹ, Nga, Trung Quốc và Đức, sau khi Mỹ đơn phương rút khỏi thỏa thuận này vào năm 2018 và áp đặt trở lại các biện pháp trừng phạt nhằm vào Tehran. Vào ngày 29 tháng 11 tới, thì các cuộc đàm phán hạt nhân giữa Iran và các cường quốc thế giới dự kiến sẽ được nối lại. Nước này luôn khẳng định chương trình hạt nhân của nước này là vì mục đích hòa bình. Cũng trong ngày 5 tháng 11 vừa qua, các đảng cầm quyền và đối lập ở Nhật Bản đã nhất trí tổ chức kỳ họp Quốc hội đặc biệt trong 3 ngày từ ngày 10 tới ngày 12 tháng 11. Kỳ họp này được tổ chức ngay sau cuộc bầu cử Hạ viện hôm 31 tháng 10 vừa qua. Các đảng cầm quyền và đối lập ở Nhật Bản mới đây đã nhất trí tổ chức kỳ họp Quốc hội đặc biệt trong 3 ngày từ ngày 10 tới ngày 12 tháng 11. Trong cuộc bầu cử này, đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền đã giành được nhiều ghế nhất tại cơ quan lập pháp này. Vì vậy, trong kỳ họp sắp tới, Quốc hội sẽ bỏ phiếu tái bầu cử ông Fumio Kishida, người đang giữ chức Chủ tịch LDP, làm người đứng đầu chính phủ Nhật Bản. Cùng ngày, thì chánh văn phòng nội các Hirokazu Matsuno đã thông báo kế hoạch kỳ họp trên cho đảng LDP và các đảng đối lập. Theo đó, thì trong ngày đầu tiên của kỳ họp, Quốc hội sẽ hoàn thiện công tác nhân sự của Hạ viện. Nhiều khả năng cựu chánh văn phòng nội các Hiroyuki Hosoda, người đang đứng đầu phái Showa Seisaku Kenkyukai lớn nhất trong LDP, sẽ được bầu làm chủ tịch Hạ viện. Trong khi đó, thì vị trí phó chủ tịch sẽ do một thành viên của đảng Dân Chủ Lập hiến Nhật Bản CDBJ, đảng đối lập lớn nhất Nhật Bản, đảm nhiệm. Chủ tịch CDBJ Yukio Idano dự kiến sẽ từ chức vào ngày cuối cùng của kỳ họp để nhận trách nhiệm vì thất bại của đảng đối lập trong cuộc bầu cử vừa qua.
Vào ngày 4 tháng 11, Tổng thống Bồ Đào Nha Marcelo Rebelo de Sousa cũng đã công bố quyết định giải tán Quốc hội và ấn định thời gian tổ chức tổng tuyển cử nước này vào ngày 30 tháng 1 năm sau. Tuyên bố này được đưa ra trong bài phát biểu trên sóng truyền hình quốc gia Bồ Đào Nha, trong bối cảnh lần đầu tiên trong 45 năm vừa qua, Quốc hội nước này không thông qua dự thảo ngân sách nhà nước năm 2022. Và theo hiến pháp của nước này, các cuộc bầu cử sớm phải diễn ra trong vòng 60 ngày kể từ ngày giải tán Quốc hội. Những diễn biến trên chính trường Bồ Đào Nha vừa qua đã chấm dứt quãng thời gian 6 năm tương đối ổn định kể từ khi Thủ tướng Antonio Costa bắt đầu lãnh đạo chính phủ. Vào hôm thứ Sáu ngày 5 tháng 11, Quốc hội Israel cũng đã thông qua ngân sách quốc gia năm 2022 bằng một cuộc bỏ phiếu với tỷ lệ nhất trí phản đối là 59-56 để đưa ra một biện pháp ổn định tài khóa hơn cho chính phủ liên minh đa đảng của Thủ tướng Naftali Bennett. Gói chi tiêu 146 tỷ đô la đã được chấp thuận sau khi Quốc hội vừa mới thông qua ngân sách năm 2021 nếu không được thông qua trước hạn cuối cùng là ngày 14 tháng 11. Quốc hội Israel sẽ phải tự động giải tán để bầu cử lại và liên minh sẽ tan vỡ. Trước đây, dự luật này cũng đã gây ra rất nhiều vấn đề chia rẽ trong nội bộ chính phủ liên minh, vốn bao gồm các thành phần quá khác biệt. Theo một nguồn thạo tin, Tòa án quận Manhattan đã triệu tập một đại bồi thẩm đoàn mới để cân nhắc các cáo buộc tiềm ẩn trong một vụ án liên quan đến tổ chức Trump của cựu Tổng thống Donald Trump vào ngày thứ Năm. Theo đó, đại bồi thẩm đoàn mới này sẽ xem xét cách mà Trump Organization định giá tài sản của mình. Trước đó, thì công ty của cựu Tổng thống Trump bị buộc tội gian lận thuế, cung cấp các đặc quyền và lợi ích như là căn hộ miễn phí và xe hơi cho thuê cho giám đốc tài chính Alan Weissenberg và các quan chức khác. Cả Weissenberg và công ty đều không nhận tội. Ông Trump gọi các cáo buộc này là có động cơ chính trị. Thưa quý vị, vào ngày 4 tháng 11 vừa qua, Thái tử Charles của Anh cũng đã tham dự một sự kiện thời trang sinh thái do nhà thiết kế Stella McCartney tổ chức. Cụ thể thì Thái tử cũng đã được tham quan phòng triển lãm mang tên Tương lai của thời trang tại phòng trưng bày nghệ thuật Covent Grove ở Glasgow, nơi đang diễn ra hội nghị về biến đổi khí hậu COP26 của Liên Hiệp Quốc. Dòng thời trang sinh thái của nhà thiết kế McCartney bao gồm các mặt hàng xa xỉ được tạo ra từ các nguồn nguyên vật liệu bền vững, chẳng hạn như túi xách da nấm được trồng trong phòng thí nghiệm và giày bóng đá được làm từ thực vật. Hôm thứ Năm, những người biểu tình Nhật Bản đã hóa thân thành những chú Pikachu vàng rực một góc sông Clyde. Mục đích là để kêu gọi chính phủ ngừng sử dụng điện than và tài trợ cho các dự án như vậy ở nước ngoài. Ngành công nghiệp điện hạt nhân của Nhật Bản đang gặp khủng hoảng kể từ sau thảm họa Fukushima. Do đó, gần đây nước này đã chuyển sang sử dụng than để lấp đầy khoảng trống và đang xây dựng 7 nhà máy nhiệt điện than lớn mới. Theo bà Oyumi Fukakusa, một nhà hoạt động của Liên minh không dùng than của Nhật Bản cho biết, những người biểu tình đang yêu cầu đất nước loại bỏ việc sử dụng than vào năm 2030. Nhật Bản và các đối tác G20 hôm Chủ nhật 31 tháng 10 đã cam kết ngừng tài trợ cho các dự án điện than ở nước ngoài vào cuối năm nay, nhưng không ấn định ngày cụ thể, chỉ hứa sẽ làm như vậy càng sớm càng tốt. Trong khuôn khổ lễ Diwali diễn ra vào thứ Năm vừa qua ngày 4 tháng 11, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi cũng đã tổ chức lễ Diwali với các chiến binh gần biên giới của nước này với Pakistan ở Kashmir. Và trong chuyến thăm này thì ông Modi cũng đã trồng cây rồi phân phát bánh kẹo và tri ân những người lính đã ngã xuống ở bang Jammu và Kashmir. Trong khuôn khổ lễ Diwali vừa diễn ra hôm ngày 4 tháng 11, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã tổ chức lễ Diwali với các binh sĩ gần biên giới nước này với Pakistan ở Kashmir. Ông cũng để lại bài phát biểu động viên tinh thần các lực lượng Ấn Độ đang đóng ở khu vực này. 65% tổng ngân sách quốc phòng của đất nước đang được chi cho việc mua sắm các mặt hàng được sản xuất trong nước. Chúng ta tin rằng mình có thể đạt được khả năng tự lực tự cường và giờ đã làm được điều đó. Giờ đây, chúng ta sẽ có thêm 200 thiết bị quân sự được sản xuất trong nước. Đây là một bước đi chưa từng có tiền lệ. Lực lượng an ninh biên giới của Ấn Độ BSF cũng trao đổi đồ ngọt với các lực lượng biên phòng Pakistan và Bangladesh tại khu vực biên giới tương ứng của họ để ăn mừng lễ Diwali. Đây là hành động truyền thống của binh sĩ hai nước mỗi dịp lễ hội quan trọng bao gồm Eid, Diwali và các ngày lễ mang tính quốc gia khác. Theo Reuters, ngân hàng Commonwealth Bank CBA sẽ trở thành ngân hàng đầu tiên của Úc cho phép khách hàng có thể mua bán, lưu trữ tiền kỹ thuật số thông qua các sản phẩm và ứng dụng của ngân hàng. Trong thông báo, ngân hàng Commonwealth Bank CBA của Úc cho biết sẽ hợp tác cùng Gemini,
một sàn giao dịch điện tử có trụ sở tại Mỹ để cung cấp nền tảng đầu tư tiền kỹ thuật số cho hơn 6,5 triệu người dùng trên các ứng dụng của CBA. Ở giai đoạn đầu, khách hàng chỉ được giao dịch các loại tài sản kỹ thuật số, bao gồm đồng Bitcoin, Ether và Litecoin. Nhưng sau đó, CBA có khả năng sẽ mở rộng hơn phạm vi mà khách hàng được phép giao dịch. Theo ông Matt Comin, giám đốc điều hành CBA, quyết định này được đưa ra sau khi người dân đang ngày càng gia tăng nhu cầu đối với các loại tiền tệ kỹ thuật số, tạo ra các thách thức và cơ hội cho lĩnh vực dịch vụ tài chính toàn cầu. Thế giới đã chứng kiến một số lượng lớn người chơi tham gia vào thị trường tiền kỹ thuật số và mô hình kinh doanh đổi mới này đang trở nên thu hút hơn bao giờ hết. Chỉ vài tháng trước, vận động viên và huấn luyện viên taekwondo kỳ cựu Yasamin Azizi vẫn thường xuyên huấn luyện 60-70 vận động viên mỗi ngày ở Kabul. Nhưng kể từ khi Taliban tái chiếm Afghanistan vào tháng 8, số lượng người được cô huấn luyện mỗi ngày trong một phòng tập thể dục trống rỗng chỉ còn 10 người, tất cả đều diễn ra trong âm thầm. Trao đổi với Reuters, cô Azizi cho biết các vận động viên taekwondo nữ như cô phải tập luyện trong bí mật vì lo sợ chính quyền Taliban. Chúng tôi đã bí mật luyện tập kể từ khi chính quyền cũ sụp đổ vào khoảng 3 tháng trước. Như mọi người đã biết, dưới chính quyền mới, phụ nữ không được phép tập luyện thể thao như trước. Chúng tôi vẫn làm mọi cách để truyền lửa cho những cô gái đam mê với bộ môn này. Cô Azizi là thành viên của đội tuyển taekwondo nữ quốc gia Afghanistan trong 6 năm qua và đã tham gia các trận đấu lớn. Theo báo chí đưa tin, cô cũng là một trong những nữ trọng tài taekwondo đầu tiên của đất nước này. Một trong những học viên của Azizi, cô Behterin Rosti, nói rằng các thành viên trong cộng đồng taekwondo của họ đã bị chính quyền Taliban theo đuổi để thẩm vấn. Taliban thậm chí còn vào trong nhà thờ của họ để hỏi thăm. Điều này thực sự khó khăn cho chúng tôi để tiếp tục học tập và đào tạo. Azizi cho biết cô đã cân nhắc việc rời Afghanistan để theo đuổi sự nghiệp taekwondo của mình. Mặc dù không một người Afghanistan nào muốn rời bỏ quê hương, nhưng nếu tình hình cứ tiếp diễn như thế này thì tôi muốn rời khỏi đất nước để tạo dựng tương lai cho chính mình. Chính quyền Taliban đã tỏ ra ôn hòa, thề không trả thù đối thủ, tôn trọng quyền của phụ nữ, dân tộc thiểu số và người nước ngoài, đồng thời kêu gọi doanh nghiệp để thiết lập hoạt động kinh doanh. Dù vậy, nhiều người Afghanistan vẫn tỏ ra hoài nghi và lo sợ trước những tuyên bố này. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.